Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh xếp nha, bánh bột lọc, một cái cách làm rất là nhanh gọn lẹ. Bột thì không bị chảy mà mình tạo hình lại đẹp nữa, không có cần phải cán bột gì hết á. Làm dễ mà ăn ngon. Bánh bột lọc nhân thịt mặn, ăn cùng với nước mắm chua ngọt, giòn giòn dai dai nè, ăn hoài không có ngán luôn. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn nha. Trước hết đó là mình sẽ chuẩn bị cái phần nhân. Mình có cái củ cà rốt nhỏ nhỏ thôi ha, rồi các bạn cắt lát ra thật là mỏng. Mình sẽ cắt sợi lại để chút nữa mình cắt hạt lựu cho phần củ cà rốt này nó đều. Phần nhân có cà rốt đó thì nó sẽ ngọt và nó thơm hơn. Hôm nay mình sẽ làm nhân với củ và thịt. Hai cái củ hành tím cũng hơi lớn, các bạn cũng cắt lát rồi cái mình băm lại cho nó nhuyễn. 300g thịt nạc mình xay ra sẵn. Và bên đây là 2 muỗng canh tôm khô ngâm nở mềm. Cho củ hành vô mình sấy trước một cái cho củ hành nó dậy mùi thơm lên, nhớ để lửa lớn luôn cho nó nhanh nha. Hành mà chuyển màu rồi các bạn sẽ cho thịt vô để xào. Để lửa lớn luôn, phần thịt đó xào nó sẽ rời ra, nó không có bị dính chùm. Nó tơi rời ra, nó săn thơm lên vậy nè, mà nó không có bị chảy nước nữa. Cho tiếp tôm khô đã ráo nước vô. Cũng xào cho nó thơm lên. Tôm và thịt kết hợp thêm cà rốt nữa thì nó ngọt ngon. Phần nhân ăn lại không có bị ngán. Thay vì các bạn dùng tôm thịt không, làm bánh bột lọc thì ăn nó cũng dễ ngán lắm. Mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường. Rồi xào đều cho gia vị nó ngấm một cái nữa là được rồi nha. Cuối cùng là cho thêm một ít hành lá vô nữa. 300g bột năng là 2 chén ăn cơm. Thêm chút xíu muối cho vỏ bột nó đậm đà, một ít hành lá mình cắt nhỏ. Cho hết 2 chén bột năng vào trong thau để bắt đầu mình trộn bột. Tiếp tí xíu muối nha. Rồi trộn sơ cho muối nó hòa đều với phần bột một cái. Mình sẽ đi nấu nước sôi, bột năng là phải có nước sôi. Tiếp theo là hành lá cho vô luôn. 300ml nước mình nấu sôi bùng lên. Rồi cho trực tiếp vô bột. Hoặc là các bạn cho vô, mình đừng có cho hết nha, 300 này có thể hơi nhiều. Mình chừa lại chút xíu cũng được. Nếu mà lỡ mà có nhão thì mình thêm chút xíu bột năng khô không sao hết. Rồi dùng tay các bạn nhồi nha, trong lúc bột còn đang nóng thì mình nhồi vậy nè, nó mới dẻo ngon, nó không có bị khô cứng. Chứ để nguội là nhồi nó cứng lắm, khó nhồi. Nhồi sơ qua là bột nó dẻo rồi. Trong lúc nhồi các bạn cũng có thể thêm chút xíu bột năng cho nó đừng có bị dính tay. Mình lấy một cái cục bột nhỏ vậy nè, dàn cho thật là mỏng. Không có cần phải cán gì hết á. Đó, đơn giản ha. Rồi cái múc nhân mình cho vô thôi. Mình thấy làm kiểu này rất là nhanh. Không cần cán bột mà cũng không có cần dùng khuôn ép nữa. Túm đều. Cái mép này là bột nó đang mềm ẩm nên các bạn túm là nó dính liền, nó không có bị bung mép đâu. Xong, để qua một bên. Nhớ có thoa chút xíu bột năng vào cái dĩa cho nó đừng có bị dính bánh nha. Cũng làm tương tự, làm nhanh lắm. Làm chút xíu là xong phần bột này. Cứ dàn mỏng rồi cái múc nhân. Các bạn thích ăn cái bột nó mỏng thì mình dàn thật là mỏng. Còn thích ăn cái bột nó hơi dày thì mình cho cái viên bột á, mình dàn vừa vừa thôi. Cho nhân vô, túm sát mép là được rồi. Xong cái bánh xếp gọn gàng. Cho qua bên đây, rắc thêm chút xíu bột khô lên nha, cũng là bột năng luôn. Đây mình làm trong tích tắc là xong một dĩa bánh. 300g bột làm ra quá trời bánh luôn. Nguyên một dĩa bánh xếp. Bánh này nếu các bạn không ăn liền thì mình cứ cho vào hộp cất tủ đông liền. Thì khi nào ăn đem ra mình luộc, không có cần rã đông nha, là bánh vẫn ngon giống như mới làm vậy đó. Làm vậy á thì nó tiện. Rồi bây giờ mình đi luộc. Nước trong nồi sôi thì các bạn hãy thả bánh vô từ từ, đừng có thả ập vô một lần, nó dễ bị dính. Và nhớ là nước sôi mới thả, chứ nước còn chưa sôi là nó tan bột nha. Thả vô á, thả từ từ cho nó rời ra. Ở trong nước mình cho chút xíu dầu ăn đi cho nó đừng có bị dính bánh. Đẩy nhẹ cái nha, cho nó tróc khỏi cái đáy nồi. Khi mà nó sôi bùng lên vậy nè, mình chờ thêm 5 phút nữa là được rồi.
Rồi cái nồi nó đầy quá chừng. Chờ đến khi nào mà mình thấy bánh nó nổi lên trên á, để lửa nhỏ cho nó nổi đều hết lên trên mặt là bánh của mình nó chín ngon nè. Vớt ra luôn. Mình không có rửa lại với nước, mình để cho thật ráo rồi cho qua bên cái dĩa. Rửa lại với nước á, thì mình để chứ cả ngày sợ nó hôi ha. Rồi mình có làm ở đây á, là mỡ hành nè, gồm hành tím phi và hành lá. Chan lên cái dầu hành vậy á, thì nó thơm lắm và bánh nó cũng không có bị dính. Các bạn chan lên cái mình lấy từng cái bánh á, mình xếp đều lên là để cả ngày nó cũng không dính nha. Còn các bạn xóc ra mà không có cái nước dầu hành phi này là nó sẽ bị dính lại với nhau hết à. Mỗi cái bánh nó sẽ rời ra, mình xếp nó lên nó cũng nhìn nó cũng hấp dẫn hơn. Cắt lên trên bánh vài cái khoanh ớt nữa. Bánh này á, thì phải ăn nước mắm chua ngọt tỏi ớt. Các bạn làm lỏng lỏng thôi, mình chan vô hoặc là mình chấm đều ngon hết, không có cần rau gì hết. Còn nếu mà thích chống ngán thì thêm một ít đồ chua củ cải nha. Bánh xiếp bột lọc, một món bánh từ bột năng mà mình thấy ai cũng rất thích ăn. Ngoài cái cách làm cái gói theo kiểu trần vậy thì các bạn dùng lá chuối mình gói cũng ngon luôn nha. Lá chuối thì nó cũng gọn, nhưng mà nhà không có lá chuối làm kiểu này ăn cũng hấp dẫn lắm mà. Đơn giản nhanh gọn lẹ. Bánh nó mà dai dai giòn giòn vậy nè, làm nhỏ nhỏ ăn nó sẽ gọn, nó không có bị ngán. Còn các bạn làm lớn quá là ăn dễ ngán lắm. Không có cần bột lọc gì hết, chỉ với bột năng đã ra được cái món bánh dai dai giòn giòn sực sực ăn ngon rồi. Nhưng tôm thịt thì nó thơm. Ngoài tôm khô á, thì các bạn dùng tôm tươi bóc vỏ rồi cái mình băm nhỏ ra mình làm cũng ngon luôn, hoặc là xắt hạt lựu đó. Bây giờ thì mình sẽ chấm cùng với cái chén nước mắm tỏi ớt nha, có thêm vài cái khoanh ớt nữa. Mời các bạn cùng thử với mình nha. Làm hồi sáng giờ bây giờ sẽ được thưởng thức rồi nè. Bánh bột lọc thèm quá chừng. Chấm vô ngon lắm các bạn. Nước mắm mình làm ngọt ngọt chua chua đó, nên là chấm vô rất là dính luôn. Ăn giòn giòn thích quá chừng. Thấy tôm khô nó còn ngon hơn cả tôm tươi, tại vì nó thơm hơn nè. Có nhiêu đây bột mà mình làm ra quá chừng bánh luôn. Mình luộc hết luôn á, ăn chắc không hết trong ngày đâu. Ra 2 dĩa quá trời lớn. Còn các bạn nhà ăn ít thì cứ để tủ đông đi, khi nào ăn đem ra mình thả vào nước sôi mình luộc luôn, không có cần rã đông gì hết. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký để cập nhật các video mỗi ngày miễn phí, ủng hộ kênh mình nha. Và mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm ở trong cửa hàng, ủng hộ mình với nha. Bây giờ xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.